Rất vui được gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình Những người nổi tiếng ngày hôm nay. Thưa quý vị và các bạn, chương trình kỳ này mời quý vị cùng chúng tôi tiếp tục chủ đề về cuộc đời và sự nghiệp cùng những tác phẩm nghệ thuật vô giá của danh họa Joseph Mallord William Turner. Ông được coi là người đã đặt nền móng cho trường phái ấn tượng. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Turner còn quan tâm đến công nghệ mới không chỉ ở trên bức tranh. Ông còn thảo luận về cách pha chế màu với Faraday, màu đỏ cháy và màu vàng nhạt, màu của ngành công nghiệp. Ông còn quan tâm đến các phương pháp nghệ thuật. Vào năm 1811, ông đưa ra các bài giảng ở Học viện Hoàng gia về khía cạnh này. Ông đem đến cho người nghe niềm sung sướng vô cùng vì ông mang đến cho họ những biểu đồ tuyệt đẹp, thể hiện sự chuyển động. Vấn đề của Turner là mặc dù ông tự tin vào bản thân quá mức, nhưng khi thể hiện trước công chúng, ông lại trở thành một thảm họa. Vấn đề là ông không phải là một diễn giả tốt, và ông đã phải thể hiện giọng nói miền Cockney của mình. Và ông không thể hiện mình tốt lắm trong học viện. Ông đã có những cử chỉ xấu hổ khi cách nói chuyện của ông khá khó hiểu do phát âm của ông gây sự sửng sốt. Đặc biệt là với những người nghệ sĩ ở cấp bậc và được xã hội coi trọng như ông. Ông không đọc rõ ràng các âm như toán học và các âm khác nữa. Những người bạn tốt bụng đưa cho ông nhiều lời khuyên thẳng thắn. Nhiều thính giả dần dần tản ra, nhưng có một người vẫn đứng lại nghe ông nói, đó là cha của ông. Cha của Turner là người đồng minh gần gũi nhất của ông. Ông là người bạn đồng hành của Turner. Mẹ của ông lại là một câu chuyện khác. Bà là một bí mật của gia đình. Có một vài bằng chứng trong cuộc sống thời nhỏ của Turner cho thấy mẹ ông là người rất dễ mất kiểm soát. Mẹ của Turner có dấu hiệu bị điên, bà bị mất kiểm soát lý trí nhiều lần. Mẹ của Turner bị đưa vào bệnh viện Balham. Liệu bà có bị bất trí hay không vẫn là một điều chúng ta không rõ, nhưng điều chúng ta biết rõ nhất là bà đã làm ảnh hưởng đến danh tiếng của Turner và cha của ông. Họ có thể chọn một cách điều trị riêng tư và nhân văn hơn cho bà, nhưng họ đã không làm thế. Sau đó là những năm bà bị nhốt, Turner để bà rời đến đường Harley, ngôi nhà của một người bảo trợ và am hiểu ông. Bà mất năm 1804 tại Bethlehem. Tôi không nghĩ đó là điều mà Turner mong muốn nhiều người biết đến, đặc biệt là ông đang thăng tiến trên nấc thang sự nghiệp. Đây là một bản vẽ phác thảo mô tả người phụ nữ đang trầm ngâm suy nghĩ. Trong bà không có ai bảo vệ, buồn và chán nản. Tôi nghĩ có thể là hình ảnh của bà. Sau khi bà mất, cha của Turner chuyển đến ở cùng với ông. Nhìn bức tranh cũng có thể liên tưởng đến một nét đặc trưng của vùng Cockney. Turner không kết hôn và cha ông đã đóng cửa cửa hàng. Ông trở thành người chăm sóc Turner.
Về tính cách, Turner là người rất phức tạp. Mối quan hệ của ông với phụ nữ cũng khá khác thường. Ông có một mối quan hệ bất chính với một góa phụ của một nhạc sĩ. Bà có tên là Sarah Danby. Bà sinh cho ông 2 cô con gái, nhưng ông có vẻ không chịu trách nhiệm như vai trò của một người bố. Họ vẫn sống riêng rẽ. Khi nhắc đến tính cách của ông, điều này phụ thuộc vào người mà bạn hỏi về ông. Khi một họa sĩ lãng mạn người Pháp gặp Turner vào năm 1832, ông mô tả Turner như một người có vẻ đối xử lạnh lùng, giống như người nông dân nước Anh. Một người khác ngưỡng mộ những tác phẩm của ông, nhưng lại không ưa ông. Nhưng Turner không bao giờ làm vừa ý ông ta với sự lãng mạn của ông dưới góc độ một họa sĩ hay một con người. Đây là một bức tranh mô tả nhà máy ở West Midland. Đối với nghệ thuật lãng mạn, nhà máy là một phần đen tối của sự tiến bộ chủ nghĩa lãng mạn, nhưng với Turner, đó là một nguồn cảm hứng tuyệt vời. Ông đã lấy vẻ đẹp tinh túy nhất mô tả nhà máy. Bên ngoài những nhà máy đốt lò của nền công nghiệp ở Dudley, những ai đã đến Dudley, đặc biệt là những người bình luận văn học, thường cảm thấy kinh hoàng bởi một vùng màu đen và những ảnh hưởng của quá trình công nghiệp hóa. Nhưng những gì Turner thể hiện không phải là những nhà máy nhân tạo tăm tối. Đó không phải là những hình ảnh phê phán của cách mạng công nghiệp. Khi ông vẽ về nền công nghiệp, ông không có ý định phán xét nó. Tôi không nghĩ là những hoài niệm về một chủ nghĩa lãng mạn khiến chúng ta ám ảnh ngày hôm nay không làm ảnh hưởng đến giá trị của bức tranh của ông. Vì khi bạn đến thung lũng, bạn đến thành phố, tất cả đều là công nghiệp. Đó là hiện tại, là sự tiến bộ, là thế giới hiện đại. Thế giới hiện đại vào năm 1842 giống như thế này, con thuyền hơi nước trong vòng xoáy của mưa tuyết. Và Turner đã làm nên một điều phi thường. Bức tranh của ông trở nên mơ hồ, ít bóng bẩy, có sự thể hiện không gian xung quanh rõ ràng hơn và ít cứng rắn hơn. Có lẽ đây là một bức tranh cực đoan nhất được trưng bày. Bạn không thể nhìn ra đâu là chỗ biển kết thúc và đâu là nơi gió bắt đầu. Không có bất cứ ký hiệu nào hay thứ gì để bám víu vào. Thứ duy nhất vật chất trên biển khi đó là chiếc tàu hơi nước. Nhưng đó không chỉ là hình ảnh sức mạnh của cơn bão biển, còn một thứ sức mạnh nữa được thể hiện. Có một trật tự trong sự hỗn loạn, một trật tự làm nên bởi một khám phá khoa học, làm thay đổi những suy nghĩ về bản chất của thiên nhiên. Tất cả bắt đầu với khám phá của Michael Faraday. Vào năm 1821, ông chứng minh sự quay của nam châm từ vựng đầu tiên cho động cơ điện. Sự kết nối được thiết lập từ địa điểm này sang dây đồng và thủy ngân bên dưới. Dây đồng lập tức xoay quanh cột có chứa nam châm. Một thập kỷ sau, Faraday chứng minh dòng điện có thể được tạo ra nhờ việc để dây điện trong một từ trường. Cùng khi đó, bạn của Turner và Faraday, Marie, một nhà toán học, đã đưa ra ý tưởng điện từ trường ra công bố trong một quyển sách bán chạy nhất. Tiến sĩ Faraday đã quan sát với thiết bị như vậy, dòng điện đã được tạo ra bởi từ trường của trái đất và tất cả các vật kim loại có thể chuyển động khi nối với vật khác. Turner và Marie biết rất rõ nhau và là bạn tốt của nhau. Họ nói chuyện với nhau rất nhiều lần. Bà đến khu vẽ tranh của Turner nhiều lần và luôn được chào đón. Ngay cả khi con thuyền lướt đi trên mặt biển và ở vĩ tuyến phía nam hay phía bắc, dòng điện đã chuyển vị trí trực tiếp qua vạch đo. Hình thể hiện sự kết hợp nam châm xuất hiện mà chưa từng được nhận ra. Turner đã làm gì trong cơn mưa tuyết? Ông đã mô tả một thứ mà Faraday cũng đề cập đến. Đây liệu có phải là hình vẽ mô tả trực quan lực hút của nam châm?
Điều cốt yếu của cơn bão tuyết theo quan điểm của tôi là sự song song trực quan tạo ra bởi biển. Một nguồn sức mạnh khổng lồ không thể bị kiểm soát, giống như lực hút của từ trường trái đất mạnh mẽ vô cùng. Ngay dưới sự hỗn loạn là một trật tự. Cách sắp đặt rất giống với việc đặt một mặt rũa vào môi trường từ trường với thanh nam châm, và mặt rũa sẽ tập hợp xung quanh thanh nam châm. Tôi nghĩ có một mối liên hệ trực tiếp ở đây. Từ trường ở đây chính là cơn bão. Michael Faraday đã làm việc với nó, và Turner đã thảo luận với Faraday. Đôi bạn cùng Mary và vài người khác nữa bắt đầu viết về chủ đề khoa học này. Và khiến chúng được công chúng tiếp nhận dễ dàng hơn. Tất cả mọi thứ đi cùng với nhau. Cơn bão tuyết xuất hiện. Đó là ý tưởng trong đó con thuyền là tiêu điểm của tất cả nguồn năng lượng khổng lồ này. Đây là một biểu đồ khoa học. Turner không cố gắng mô tả lực từ trường của trái đất, nhưng ông đang thể hiện sức mạnh của nó như thế nào, và đây là một phương pháp ẩn dụ. Turner đã nghĩ ra một phương pháp vẽ mới. Ông dùng ngôn ngữ trực quan để mô tả sức mạnh của thiên nhiên đang ẩn giấu. Ông hiểu về từ trường, về khoa học, và điều mấu chốt ông hiểu được là về đường từ trường và thuyết động lực. Và khi ông đứng trước cơn bão tuyết và nhìn vào đường chân trời và cơn lốc xoáy, bạn sẽ nhận ra rằng bạn đang bị mắc kẹt vào trong cơn lốc đó. Vào năm 1840, Turner đã 60 tuổi và thường đi đến Margate, một thị trấn gần biển. Ông vẫn thường đến đây khi là một đứa trẻ, và bây giờ đã trở thành ngôi nhà thứ hai của ông. Margate là một bãi biển rất đẹp, và nó có một ánh sáng khác thường, một hoàng hôn tuyệt đẹp đầy quyến rũ. Và tôi nghĩ những họa sĩ và nghệ sĩ cố nắm bắt được điều đó. Ở Margate, Turner gặp một tình nhân mới. Đây có thể là bức tranh vẽ cô. Một phần trong bộ tranh đầy gợi cảm bị giấu kín được vẽ bởi Turner. Dĩ nhiên là khi ông gần gũi Cobos và sống ở nơi đẹp như Margate, và ông đã cải trang thành một người đàn ông đã nghỉ hưu, và ông thường ghé thăm cô ở khu nhà cách đó một đoạn phố để mọi người không khám phá ra ông là ai. Turner thích tạo ra không khí bí ẩn. Chỉ ít người được phép nhìn ông khi ông đang làm việc. Nhưng một người họa sĩ có tên Rippings đã chứng kiến ông đặt nét bút cuối cùng lên bức vẽ cho mình. Một trong những bí ẩn của quá trình là khi Turner làm việc, hầu như không ngừng nghỉ với những nét vẽ cuộn và rõ ràng. Cuối cùng tác phẩm cũng hoàn tất. Turner đóng gói các đồ nghề vẽ và rời đi. Tất cả những gì mà nhân chứng biết là ông là bậc thầy về sự sắp xếp, và có lúc họ không thể hiểu hết được. Bạn luôn muốn biết chúng được tạo ra như thế nào. Đây là một trong những cách chúng được tạo ra vào năm 1844. Một trong những bức tranh sơn dầu cuối cùng tuyệt vời nhất của Turner. Một chiếc tàu đang phóng về ga, về phía tương lai. Tất cả đều ở đó trong bức tranh khác thường này. Đó là phát minh khoa học và bước đột phá về công nghệ. Bước nhảy của công nghiệp, tất cả có trong tầm nhìn của Turner về một nước Anh mới. Tất cả trong không khí mới, với con tàu chạy ngang qua cầu phi khói và băng qua làn sương mù của thung lũng Thames.
Chỉ với cái tên đã tạo nên hứng khởi cho Brunel. Một thế giới với những chuyển động chậm đã đi qua và giờ chỉ có tiếng máy chạy. Phòng đốt hoạt động hết công suất, lớp vỏ của con tàu nóng lên. Đây là một con đường vĩ đại của châu Âu, là thành tựu tuyệt vời của kỹ thuật. Đó là chiếc vương miện của hệ thống đường sắt khi đó. Chiếc cầu đường sắt lúc đó cho tàu chạy qua trở thành vương quốc của Brunel. Đây là một minh chứng rõ ràng cho sự thành công của nước Anh. Các bức tranh vẽ khoảng hơn một thập kỷ rưỡi lịch sử của hệ thống đường sắt. Hãy nhớ rằng trước khi tàu được phát minh, thì không ai có thể đi nhanh hơn được nhờ xe ngựa. Ngay cả vào năm 1844, vận tốc đã tăng nhanh chóng từ 30-40 dặm một giờ lên đến 50-60 dặm một giờ. Và nước Anh đã tạo ra giờ chuẩn cho thế giới. Có một sự khác biệt giữa 15 và 20 phút ở London vì chúng được xác định bởi hiện tượng mặt trời mọc. Nếu quan sát kỹ, ta sẽ thấy rằng có một con thỏ rừng đang chạy bán sống bán chết. Nó đang đứng trước xe lửa. Ở Anh, thỏ là con vật tự nhiên chạy nhanh nhất. Và bạn có thể thấy sự khác biệt giữa công nghệ hiện đại, tốc độ của chúng với tốc độ của tự nhiên của loài động vật. Với đoàn tàu hơi nước đang chạy với vận tốc như vậy, nó không phải chỉ đơn giản là chiếc tàu đang lao về phía chúng ta, nó còn là lời nhắc nhở về một thế giới hiện đại. Thế giới hiện đại như thế nào, nó đã thay đổi cảnh quan xã hội và cuộc sống của từng cá nhân. Để xây dựng đường ray, người ta phải phá hủy rất nhiều nhà của dân thường, đặc biệt là khu vực nhà ga ở London. Nó chạy qua rất nhiều khu vực. Những người theo chủ nghĩa lãng mạn cho rằng nó đã phá hoại vẻ đẹp của cảnh quan xung quanh. Nhưng bức tranh của Turner là phù hợp với một nước Anh hiện nay. Khi một nhà tiểu thuyết nói về tốc độ của hơi nước, ông biết mình đang đề cập đến một khía cạnh hoàn toàn mới về hội họa. Cơn mưa khung cảnh đáng kinh ngạc này là những hạt bụi đập vào vải, còn màu vàng của ánh mặt trời là từ màu vàng của chrome. Thế giới chưa từng nhìn thấy một bức tranh nào như thế này từ trước đến nay. Ông sử dụng màu sơn khiến chúng ta có cảm giác như đang ở trong khung cảnh này và bị cuốn hút bởi độ dày của bức tranh. Chúng ta không thể nói rằng ấn tượng duy nhất là phong trào hiện đại, mà đó là một cuộc cách mạng. Tôi nghĩ điều khiến cho Turner trở nên khác thường là vì ông đã vượt qua được lối mòn của thế kỷ 19. Nhìn vào các bức vẽ của Turner, đây không chỉ là làn khói từ ống khói, mà ai đó sẽ hiểu được rằng làm thế nào để hơi nước có thể tạo ra nhiệt như vậy và chuyển chúng thành chuyển động. Không ai tìm ra cách vẽ sự biến đổi này. Ông muốn nhìn một cách riêng rẽ khói từ các ống, và con tàu đã sản sinh ra chúng. Đây là sự hiện đại hóa nguồn cung chất đốt trong thời kỳ hiện đại, tận dụng tiến bộ khoa học công nghệ để khai thác tự nhiên. Có người coi sự xâm lược của các chất hóa học như kẻ thù, nhưng đó không phải là kẻ thù với Turner. Không khí mà Turner tạo ra trong bức tranh của mình là sự hòa lẫn của các yếu tố đất, không khí, lửa và nước. Chúng tạo nên bữa tiệc mừng cho sự tiến bộ với Turner. Ngành công nghiệp là nguồn cảm hứng hùng tráng cho ông.
Đây là sức mạnh tự nhiên đã bị thuần phục bởi loài người để phục vụ cho họ. Núi lửa, bão tố theo truyền thống đã gắn với sự hùng vĩ, nhưng ở thời hiện đại đó là sự chuyển động của những piston và nồi hơi. Chưa từng có ai tưởng tượng và vẽ được như vậy. Nó chưa hề bị lặp lại cho đến tận năm 1910. Những bức tranh của ông mô tả những gì xảy ra trong cuộc sống thực của chúng ta. Ông muốn tiếp tục với các hiện tượng thực tế chứ không giống như các họa sĩ thời đó, và ông đã góp phần vẽ nên lịch sử của nước Anh. Đây là Turner, họa sĩ theo trường phái vẽ tranh phong cảnh lãng mạn. Người đem đến cho chúng ta cái nhìn toàn cảnh về cuộc cách mạng công nghiệp. Người vẽ tranh thiên nhiên mà vẫn bao hàm cả cuộc cách mạng công nghiệp trong đó. Người vẽ thiên nhiên và cùng lúc ca ngợi các thành tựu đạt được trong khoa học và công nghệ. Người sử dụng sơn để phác họa một thế giới mới. Thưa quý vị và các bạn, năng lực sáng tạo nghệ thuật của Turner rất đáng kinh ngạc. Trong sự nghiệp của mình, ông đã vẽ khoảng 500 bức tranh sơn dầu và hơn 20.000 tranh màu nước cùng họa tiết. Trong di chúc của mình, ông để lại phần lớn các tranh vẽ và họa tiết cho dân tộc Anh và nay được trưng bày tại Viện Bảo tàng mang tên ông ở London. Tới đây thì thời lượng phát sóng của chương trình xin được khép lại. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.